Mến chào các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một chiếc túi phối hai màu, đó là màu vàng tươi và màu xanh ô liu, tạo nên một cái hoa văn giống như đồng tiền vậy đó các bạn. Chiếc túi này có chiều ngang khoảng 30 cm nha các bạn, và chiều cao là 24 cm. Rất dễ thực hiện các bạn. Để móc chiếc túi này thì các bạn cần chuẩn bị 3 cuộn sợi dệt, 2 cuộn màu vàng tươi và 1 cuộn màu xanh ô liu. Mình phối màu nha các bạn. 2 cuộn màu vàng là do mình đi cái phần chân đế là các bạn đi màu vàng nên nó nhiều hơn một chút so với màu xanh ô liu ha. Và các bạn sử dụng kim móc 3.0. Các bạn cũng chuẩn bị thêm một mảnh canvas nhỏ nhỏ để chúng ta lót cái phần đáy túi cho nó được cứng cáp ha. Quẹt ga, và mình cũng chuẩn bị thêm một kim móc 3.5 để mình đi phần quay túi đó các bạn. Để mình hướng dẫn các bạn cách tính để chúng ta có thể móc một chiếc túi to hơn hoặc nhỏ hơn ha. Bây giờ chiếc túi mình đang thao tác như thế này nè các bạn, là xung quanh cái phần đáy túi sau khi chúng ta thao tác xong thì các bạn có 120 mũi xung quanh, 120. Đó. Thì các bạn đi được tổng cộng xung quanh là 12 cái hoa văn hay là 12 cái đồng tiền tròn tròn như thế này nè các bạn. Thì mình tính như thế này, cái cách tính của cái túi mẫu như thế này. Mỗi một hoa văn như thế này nè, các bạn sẽ có khoảng cách là 9 mũi. Rồi các bạn đi 12 hoa văn là các bạn nhân lên. Đó, mình nhân lên là các bạn được là 108 mũi xung quanh, và đồng thời các bạn cộng thêm 12 hoa văn nữa là các bạn được 120. Thì mình làm sao để các bạn đi xung quanh cái phần đáy túi như thế này nè, là các bạn đi 120 mũi. Để như vậy thì ở hai đầu khi các bạn đi 5 hàng nè, 1, 2, 3, 4, 5 thì ở hai đầu này nè các bạn, đó, là chúng ta có mỗi một đầu là 30 mũi. 30 là 60. Như vậy còn 60 mũi thì chia làm hai bên, mỗi một bên là 30 mũi. 30 các bạn cộng thêm với hai chân mũi mà các bạn đi để chúng ta tăng là 6 mũi chung chân nè. Như vậy thì các bạn khởi tạo là 32 mũi, 32 xích ha, tức là lên 32 bính đó. Còn khi các bạn muốn đi, giả sử như các bạn đi 14 cái hoa văn đi, 14 thì các bạn sẽ lấy 14 nè, nhân 9 nè, 9, 4, 3, 6, ghi 6 nhớ 3, 9, 1, 9 với 3 là 126. Sau đó các bạn cộng thêm 14 cái hoa văn này vào nữa là các bạn được 140 mũi xung quanh chân đế đó. Thì để như vậy thì các bạn cũng sẽ có 5 hàng, thì hai đầu này mỗi một đầu là 30 mũi. Thì các bạn trừ ra 30 các bạn trừ ra thì 140 này các bạn trừ 60 thì còn 80. 80 các bạn chia đôi ra là mỗi một hàng hai bên như vậy là 40. Đồng thời các bạn thêm hai chân mũi, chúng ta đi 6 mũi chung chân vào đây nữa là 42. Như vậy để đi 14 hoa văn thì các bạn khởi tạo là 42 mũi, 42 bính. Đó. Còn ví dụ như các bạn đi 15 cái hoa văn đi, thì các bạn lấy 15 nhân 9, 9, 5, 45, ghi 5 nhớ 4, 9, 1, 9 với 4 là 135. Sau đó các bạn cộng thêm 15 cái hoa văn này vào nữa là tổng cộng các bạn có 150 mũi xung quanh chân đế như thế này. Thì các bạn cũng trừ ra hai đầu, mỗi một đầu là 30 mũi. Như vậy các bạn trừ ra là 60 thì mình còn lại là 90 mũi. 90 thì các bạn chia đôi là hai bên là mỗi một bên là 45. 45 các bạn cộng thêm ở hai đầu này là hai chân mũi nữa là 47. Như vậy để đi 15 hoa văn thì các bạn khởi tạo là 47 bính. Và tương tự như vậy thì các bạn sẽ tính để chúng ta đi một cái túi có số hoa văn mình thích nha. Còn ví dụ nhỏ hơn các bạn cũng tính đi như vậy. Ví dụ các bạn đi
thì các bạn lấy 10 nhân 9 là 90 nè. 90 cộng với 10 cái hoa văn nữa là thành 100. 100 thì ở hai đầu này các bạn đã có là 60 rồi. Như vậy còn 40. 40 thì các bạn đi chia hai là mỗi một bên các bạn đi 20. 20 mũi. Đồng thời ở hai chân mũi các bạn đi chung chân như vậy nữa là thành 22 mũi. Như vậy để đi 10 hoa văn thì các bạn khởi tạo 22 bính. Rồi tương tự như vậy thì các bạn sẽ tính toán để chúng ta có thể đi một cái túi có hoa văn phù hợp với mình ha. Tiến hành thao tác nha các bạn. Trước tiên các bạn tạo vòng tròn ma thuật nè. Sau đó chúng ta gầy lên 32 bính. 1, 2, 3, 4, 5. Đã được 32 bính rồi các bạn lên 3 bính. 1, 2, 3. Rồi mình đi một mũi kép đơn vào bính số 32 đó các bạn. Rồi các bạn đi thêm một mũi nữa vào bính số 32. 3 bính lên này các bạn tính một mũi kép đơn. Chúng ta đi 2 mũi nữa là 3 mũi nha. Rồi chúng ta đi một hàng 30 mũi kép đơn. Rồi các bạn đi một hàng 30 mũi kép đơn. Đến bính cuối cùng này chúng ta gặp nhau ha. Rồi khi các bạn đi một hàng 30 mũi kép đơn thì còn một bính cuối cùng các bạn sẽ đi 6 mũi kép đơn chung chân. 1 nè, 2, 3. Khi các bạn đi 3 mũi kép đơn, các bạn vắt cái sợi chỉ qua. Mình đi 3 mũi kép đơn ở phía một bên đây nữa. Nếu không thì các bạn sẽ tạo ra một cái khoảng trống rất lớn ở giữa, nó không đẹp nha. 1 nè, 2 nè, 3. Rồi là xem như ở phần đầu này các bạn đã đi 6 mũi kép đơn chung chân. Bây giờ các bạn đi một hàng 30 mũi kép đơn. Các bạn đi đến cuối hàng, chúng ta đi thêm 3 mũi kép đơn chung chân vào đây nữa để hai đầu. Mỗi một đầu sẽ là 6 mũi kép đơn chung chân. Còn hai hàng hai bên là chúng ta đi một hàng 30 mũi kép đơn. Rồi mình thao tác đến cuối hàng gặp nhau và mình lên vòng 2 nha các bạn. Rồi đến cuối vòng 1 thì các bạn kết vòng nè. Do mình tính 3 mũi bính lên là một mũi kép đơn nên các bạn sẽ kết vòng ở ngay mũi bính thứ 3. Các bạn đếm nè, 1, 2, 3 nè. Đó. Và các bạn đâm kim qua 2 sợi. Các bạn kéo chỉ trượt qua. Là mình đã xong vòng 1, có nghĩa là ở vòng 1 thì các bạn sẽ có hai đầu này là 6 mũi kép đơn chung chân. Hai hàng hai bên mỗi một hàng là 30 mũi kép đơn. Rồi bây giờ mình sẽ lên vòng 2. Các bạn lên 3 bính và mình đi mũi V ở hai đầu 6 mũi kép đơn này. Các bạn sẽ đi mũi V toàn bộ thành ra hai đầu này. Sau khi chúng ta hoàn tất vòng 2 thì các bạn sẽ có 12 mũi nè, 12 mũi ở hai bên. Mỗi một hàng là 30 mũi kép đơn nữa. Bây giờ chúng ta đi nè các bạn, lên 3 bính là mình tính một mũi kép đơn. Sau đó các bạn đi chung chân vào cái chân mũi mà các bạn trượt ở bính thứ 3. Các bạn đi thêm một mũi nữa là 2 mũi kép đơn chung chân. Tiếp tục các bạn đi tiếp 2 mũi kép đơn chung chân thì mình gọi là mũi V đó các bạn, 2 mũi. Rồi các bạn tiếp tục nè. Rồi mình đây đánh dấu nhầm ngay vị trí này rồi các bạn. Đây, các bạn đánh dấu ngay vị trí này mới đúng. Mình đi 3 mũi V. Đến cuối hàng mình lại tiếp tục đi 3 mũi V nè. 1, 2, 3. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đánh dấu trở lại cái mũi V cuối cùng nè. Bây giờ chúng ta sẽ đi 30 mũi kép đơn, một hàng. Đến phần đầu này các bạn cũng sẽ đi mũi V là bắt đầu từ ở vị trí kim đánh dấu, các bạn đi một mũi V, 2 mũi V, 3, 4, 5, 6. Rồi chúng ta sẽ đi một hàng 30 mũi kép đơn. Đến đầu này thì các bạn cũng sẽ đi 3 mũi kép đơn. Xin lỗi các bạn, 3 mũi V, tức là mỗi một mũi sẽ là 2 mũi kép đơn chung chân. Rồi chúng ta sẽ đi đến cuối vòng 2 chúng ta gặp nhau nha các bạn. Rồi đến cuối vòng 2 thì các bạn cũng kết vòng bằng một mũi trượt và các bạn đâm kim qua cái mũi bính thứ 3 mà mình lên ở hàng chúng ta xuất phát đó.
đầu hàng thứ hai đó. Bây giờ các bạn lên 3 bính tiếp tục. Mình đi hàng thứ ba. Ở hàng thứ ba thì các bạn sẽ đi 1x 1V. 3 bính này là mình tính 1x và mũi tiếp theo các bạn sẽ đi mũi V. Mũi V là 2 mũi kép đơn chung chân. Rồi tiếp tục 1x là mỗi mũi một chân. Rồi tới mũi V. Rồi tới mũi X. Rồi các bạn gỡ kim ra. Mình tiếp tục đi mũi V ở vị trí mình đánh dấu nè. Là ở vòng 3, hai đầu các bạn sẽ đi 1x 1V 1x 1V. Rồi. Bây giờ các bạn sẽ đi 30 mũi kép đơn một hàng đến đầu. Chúng ta cũng đi 1x 1V ở phần đánh dấu này, 1x 1V chúng ta tăng đó. Và các bạn đi 30 mũi kép đơn. Đến phần đầu này chúng ta cũng đi 1x 1V đến cuối vòng, chúng ta sẽ gặp nhau nha các bạn. Đến cuối vòng 3 thì các bạn cũng kết vòng bằng một mũi trượt. Mình lên vòng 4, vòng 4 thì các bạn lên 3 bính, mình đi 2x 1V. Các bạn lên 3 bính là 1x rồi. Đi một chân mũi tiếp theo là 1x nữa là 2. Rồi các bạn sẽ đi mũi V. 2 mũi kép đơn chung chân. Rồi. Các bạn đi 1x 1V. Tiếp tục, quên xin lỗi các bạn, 2x 1V chứ. 1x nè. 2x nè. Và mũi V. Rồi tiếp tục 2x 1V nữa, 1x nè. 2x nè. Ngay vị trí các bạn đánh dấu là mình đi mũi V. Rồi. Chúng ta tiếp tục đi một hàng 30 mũi kép đơn. Rồi ở phần đầu này thì các bạn sẽ đi 2x 1V ha. Và chúng ta đi hai bên, mỗi bên một hàng 30 mũi kép đơn. Rồi đến cuối vòng thứ tư chúng ta gặp nhau nha các bạn. Rồi đến cuối vòng 4 các bạn kết vòng bằng một mũi trượt và mình lên vòng 5, vòng cuối cùng. Các bạn lên 3 bính và mình đi 3x 1V. Cái này là các bạn đi 1x rồi. 3 bính lên là 1x ha. Đi mũi x thứ hai, mũi x thứ ba. Rồi các bạn sẽ đi mũi V, 2 mũi kép đơn chung chân. Rồi tiếp tục 3x 1V nữa, 1x, 2x, 3x. Rồi mũi V, 2 mũi kép đơn chung chân. Tiếp tục 3x 1V nữa. 1x, 2x, 3x. Ngay vị trí này là mũi V này các bạn. Chúng ta đi 2 mũi kép đơn chung chân. Này vị trí này đánh dấu bị nhầm rồi các bạn. Rồi đến đây là đủ. Các bạn đánh dấu trở lại. Rồi mình sẽ đi một hàng 30 mũi kép đơn. Đến phần đầu này các bạn sẽ đi 3x 1V. Và sau đó chúng ta đi 30 mũi kép đơn. Đến đây các bạn đi 3x 1V nữa và chúng ta kết vòng. Đã xong vòng 5. Bây giờ các bạn thao tác thêm một mảnh giống như vậy nữa ha. Rồi sau khi các bạn được 2 mảnh thì cái mảnh sau các bạn vẫn duy trì cái sợi này để chúng ta kết ha. Sau đó các bạn sẽ cắt canvas. Các bạn cắt mảnh canvas theo cái đường của cái đáy túi như thế này. Chúng ta đo vào thì các bạn sẽ cắt vòng xung quanh bằng với lại cái phần chúng ta vừa thao tác. Và sau đó các bạn sẽ định vị. Các bạn lật cái mặt trái. Mình để mảnh canvas lên. Rồi. Các bạn sẽ dùng kim đánh dấu để mình định vị. Rồi các bạn định vị sơ. Rồi chúng ta sẽ đi nè. Các bạn lên một bính nè. Sau đó mình sẽ đâm kim vào cái chân mũi các bạn trượt đó. Và đâm kim xuống cái mũi ở phía dưới. Kéo chỉ lên. Rồi. Tương tự như vậy thì chúng ta sẽ đi nè. Các bạn để cho cái phần canvas nó lọt vào bên trong luôn. Rồi. Chúng ta đi tròn vòng luôn nha các bạn. Các bạn đi vòng xung quanh luôn. Rồi sau khi các bạn kết phần chân đế xong, mình sẽ đi hoa văn nha. Đây. Ở vị trí này là các bạn là kết vòng nè. Bây giờ các bạn lùi lại một chân mũi. Các bạn sẽ đi và chúng ta đi kéo cái chỉ màu xanh ô liu lên nè. Các bạn đi 3 mũi đơn liên tục. Kéo lên. Rồi các bạn lên một bính nha. Rồi. Lên một bính rồi các bạn đi ngay vị trí đó một mũi đơn.
mũi tiếp theo, mũi đơn tiếp theo, rồi mũi đơn tiếp theo nữa là 3 mũi đơn liên tục. Đó, các bạn thấy không? Tiếp tục các bạn sẽ đi 7 mũi kép đơn chung chân vào vị trí này nè các bạn đếm ha. 1 2 3. Rồi mình đâm kim vào chân mũi thứ tư, tính từ cái mũi đơn cuối cùng nè. Đó. Bắt đầu các bạn quấn chỉ ha. Này các bạn đếm là 1 2 3 đến chân mũi thứ tư. Kéo lên. 1 mũi kép đơn. Tiếp tục. Mũi kép đơn thứ hai. Cái này mình đi lỏng tay nha các bạn. Mũi kép đơn thứ ba. Mũi kép đơn thứ tư. Mũi kép đơn thứ 5. Mũi kép đơn thứ 6. Mũi kép đơn thứ 7. Rồi là 7 mũi kép đơn chung chân. Sau đó các bạn đếm nè, 1 2 3. Đến vị trí thứ tư các bạn đâm kim xuống, đi liên tục 3 mũi đơn, 1 mũi đơn nè. 2 mũi đơn. 3 mũi đơn. Tiếp tục các bạn đi cụm 7 mũi kép đơn chung chân, các bạn quấn chỉ nè, mình cũng sẽ đếm nè. 1 2 3 4. Đến vị trí thứ tư nè, các bạn đâm kim qua. Đây. Mình quay gần lại để cho các bạn dễ nhìn ha. Đây, các bạn sẽ quấn chỉ nè. Mình đếm nè, 1 2 3 đến chân mũi thứ tư, tính từ mũi kép đơn cuối cùng nè, các bạn đếm. 1 2 3, chân mũi thứ tư quấn chỉ kéo lên. Rồi quấn chỉ kéo qua. Mình đi 1 mũi kép đơn. Mình đang lặp lại cái cụm này nè các bạn. Mình quay gần để cho các bạn dễ nhìn thôi. Đó, tiếp tục quấn chỉ, đi mũi kép đơn thứ hai. Rồi, mũi kép đơn thứ ba. Mũi kép đơn thứ tư. Mũi kép đơn thứ 5. Mũi kép đơn thứ 6. Mũi kép đơn thứ 7. Rồi, các bạn sẽ đếm 1 2 3 đến chân mũi thứ tư, các bạn đi 3 mũi đơn liên tục, 1 mũi đơn, 2 mũi đơn, 3 mũi đơn. Rồi tương tự như vậy các bạn cũng đi 7 mũi kép đơn chung chân vào chân mũi thứ tư, các bạn đếm từ mũi kép đơn cuối cùng, 1 2 3 4. Đây, các bạn đâm kim xuống, kéo lên. Mũi kép đơn thứ nhất, mũi kép đơn thứ hai. Rồi tương tự như vậy các bạn lặp lại, và xung quanh chân đế như thế này các bạn sẽ có 12 cụm hoa văn như thế này. Rồi chúng ta thao tác nha các bạn. Rồi sau khi các bạn đi xong hàng thứ nhất của phần thân thì nó như thế này, các bạn sẽ có 12 cụm hoa văn. Đây các bạn bắt đầu nè, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Đó, bây giờ mình sẽ lên hàng thứ hai. Ở hàng thứ hai này các bạn sẽ đi màu chỉ màu vàng tươi của phần đế túi nè. Rồi bây giờ các bạn bắt đầu từ đâu cũng được, nhưng mà các bạn sẽ bắt đầu từ cái đỉnh của hoa văn này là 7 mũi kép đơn chung chân. Thì các bạn sẽ đếm như thế này. 1 2 3 4 5 6 7 nè, các bạn thấy không? Nè, bắt đầu mình đếm từ đây nè, 3 mũi đơn ha. 1 2 3 bỏ. Bắt đầu các bạn đếm nè, 1 2 3 4 5 6 7, 7 chân mũi. Thì 2 chân mũi đầu tiên các bạn bỏ nè, bỏ chân mũi thứ nhất, bỏ chân mũi thứ hai. Các bạn đâm kim vào chân mũi thứ ba ở trên cái cụm hoa văn này. Rồi, các bạn kéo chỉ lên nè. Mình đi 3 mũi đơn. Lên một bính, rồi bây giờ các bạn đi nè. Cũng đâm kim vào chân mũi đó, các bạn đi 1 mũi đơn, 2 mũi đơn, 3 mũi đơn. Rồi. Sau đó các bạn sẽ đi lên 3 bính, 1 2 3. Quay gần cho các bạn dễ nhìn ha. Các bạn lên 3 bính rồi, bây giờ mình sẽ quấn chỉ đâm kim vào chân mũi tiếp theo. Quấn chỉ kéo lên, quấn chỉ kéo qua, chờ. Lúc này trên kim có 2 sợi nè. Là các bạn đi xem như là 1 mũi kép đơn, nhưng mà chúng ta không có kéo hết, các bạn kéo một lần thôi và mình chờ đó. Tiếp tục quấn chỉ đâm kim vào chân mũi tiếp theo. Các bạn vừa đi vừa nẹp cái sợi chỉ này vào luôn. Rồi các bạn kéo lên, quấn chỉ kéo qua là được 2 mũi kép đơn. Tiếp tục quấn chỉ
đâm kim vào chân mũi tiếp theo, quấn chỉ kéo lên, sau đó quấn chỉ kéo qua chờ là được 3 mũi kép đơn chờ. Tiếp tục quấn chỉ đâm kim vào chân mũi tiếp theo là 3 mũi đơn đó các bạn, kéo lên quấn chỉ kéo qua chờ là mình đếm là các bạn trừ ra 3 bính ha, các bạn đếm 1 2 3 4 rồi. Tiếp tục quấn chỉ đâm kim kéo lên, quấn chỉ kéo qua chờ là được 5 mũi kép đơn. Tiếp tục quấn chỉ đâm kim kéo lên, quấn chỉ kéo qua là 6 mũi kép đơn. Tiếp tục mũi cuối cùng các bạn quấn chỉ đâm kim, quấn chỉ kéo lên, quấn chỉ kéo qua, các bạn đếm coi 1 2 3 4 5 6 7 rồi. Sau đó các bạn quấn chỉ kéo qua một lượt luôn. Sau đó các bạn quấn chỉ kéo qua một lần nữa và các bạn lên 3 bính 1 2 3 rồi. Bây giờ các bạn sẽ đi 3 mũi đơn. Đây. Tức là các bạn đi chân mũi tiếp theo đó, ở 1 mũi đơn nè, 2 mũi đơn, 3 mũi đơn. Rồi. Tiếp tục các bạn đi theo cái cụm hoa văn này nữa nè. Đó, bắt đầu mình lên 3 bính. Lặp lại đó, các bạn lặp lại cụm hoa văn này. Rồi 1 2 3. Rồi bây giờ các bạn lặp lại cụm hoa văn này. Bây giờ chúng ta sẽ quấn chỉ nè. Đâm kim vào chân mũi tiếp theo, quấn chỉ kéo lên, sau đó quấn chỉ kéo qua chờ. Và các bạn đi liên tục 7 mũi kép đơn. Mà mình quấn chỉ kéo lên chờ. Đó. 1 2 3 rồi. 4 5 6 7. Rồi. Sau đó các bạn quấn chỉ kéo hết qua thì trên kim lúc này chúng ta có 2 4 6 8 sợi. Quấn chỉ kéo hết qua. Rồi sau đó các bạn quấn chỉ kéo qua lần nữa và mình lên 3 bính. Rồi tiếp tục các bạn sẽ đi 3 mũi đơn, 1 mũi đơn nè, 2 mũi đơn nè, mũi đơn thứ 3. Rồi các bạn lặp lại cụm hoa văn tiếp theo nữa, các bạn lên 3 bính. 1 2 3. Rồi các bạn đi 7 mũi kép đơn chụm đầu. Tương tự như vậy thì chúng ta đi đến cuối vòng nha các bạn. Rồi sau khi xong hàng thứ 2, bây giờ mình lên hàng thứ 3. Ở hàng thứ 3 này thì các bạn đi giống như hàng thứ nhất. Bây giờ chúng ta sau khi kết vòng rồi các bạn lên 1 bính. Tiếp tục ở vị trí 3 mũi đơn này thì các bạn lại đi 3 mũi đơn. 1 2 3. Rồi khi đi 3 mũi đơn rồi các bạn sẽ đi 7 mũi kép đơn. Các bạn đi chung chân vào cái chân mũi mà các bạn chụm đầu của 7 mũi kép đơn ở dưới đó. Các bạn đâm kim vào, kéo lên 1 mũi kép đơn. Tiếp tục 2 mũi kép đơn, 3 mũi kép đơn, 4 mũi kép đơn, 5 mũi kép đơn, 6 mũi kép đơn, rồi 7 mũi kép đơn. Bây giờ các bạn lại tiếp tục đi 3 mũi đơn, 1 mũi đơn, 2 mũi đơn, 3 mũi đơn. Mình đang ở hàng thứ 3 nha các bạn. Rồi bây giờ các bạn lại tiếp tục nè. Chúng ta đi 7 mũi kép đơn, chung chân vào cái phần chụm đầu của 7 mũi kép đơn ở dưới. Bây giờ các bạn quấn chỉ nè, đâm kim vào cái phần chụm đầu nè. 1 mũi kép đơn, 2 mũi kép đơn, 3 mũi kép đơn, 4 mũi kép đơn, 5 mũi kép đơn, 6 mũi kép đơn và 7 mũi kép đơn. Rồi các bạn sẽ đi 3 mũi đơn. 1
2 và 3. Rồi bây giờ chúng ta lặp lại, các bạn đi cứ 3 mũi đơn, sau đó là 7 mũi kép đơn chung chân vào cái phần mà 7 mũi kép đơn chụm đầu ở dưới đó các bạn. Rồi bây giờ mình đi đến cuối hàng nha các bạn. Đến cuối vòng 3 thì các bạn cắt chỉ và mình giấu sợi chỉ luôn. Chúng ta bắt đầu nối màu xanh ô liu trở lại các bạn. Các bạn cũng sẽ đếm nè. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ha. Trên cái cụm hoa văn này các bạn sẽ có 7 chân mũi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 thì các bạn đếm nè. 1, 2 thì mình bỏ. Bắt đầu các bạn sẽ đến chân mũi thứ 3. Kéo cái sợi chỉ màu xanh ô liu lên. Các bạn bắt đầu từ đâu cũng được hết. Từ trên cái phần đỉnh của cụm hoa văn này là được ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đi 3 mũi đơn. Các bạn lên một bính ha. Rồi các bạn đâm kim vào cái chân mũi đó luôn. 1 mũi đơn, 2 mũi đơn, 3 mũi đơn. Rồi các bạn sẽ đi 7 mũi kép đơn chụm đầu. Trước khi đi thì các bạn lên 3 bính trước. 1, 2, 3. Rồi các bạn nẹp cái đầu của sợi chỉ màu xanh ô liu này vào luôn ha. Quấn chỉ, đâm kim vào chân mũi tiếp theo. Kéo chỉ lên. Quấn chỉ kéo qua chờ. 1 mũi rồi. Tiếp tục các bạn quấn chỉ đâm kim vào chân mũi tiếp theo nữa. Quấn chỉ kéo lên. Quấn chỉ kéo qua chờ là các bạn đã có 2 mũi kép đơn. Mà các bạn chờ đó chứ chúng ta không có kéo qua 2 lần ha. Tiếp tục quấn chỉ đâm kim vào chân mũi tiếp theo nữa. Kéo qua chờ. Các bạn làm như vậy đủ 7 mũi kép đơn. Các bạn chờ đó. Đâu? 1, 2, 3, 4, 5, 6 rồi. Thêm 1 mũi kép đơn nữa. 7. Thì lúc này trên kim có 2, 4, 6, 8 sợi. Các bạn quấn chỉ kéo hết qua. Rồi sau đó các bạn quấn chỉ kéo qua lần nữa. Là 7 mũi kép đơn chụm đầu. Sau đó các bạn lên 3 bính. 1, 2, 3. Rồi mình đi 3 mũi đơn liên tục. 1, 2 và 3. Rồi chúng ta lại lặp lại cụm hoa văn này nữa các bạn. Các bạn lên 3 bính. 1, 2, 3. Rồi quấn chỉ đâm kim vào chân mũi tiếp theo. Kéo lên, quấn chỉ kéo qua chờ. Tiếp tục các bạn quấn chỉ đâm kim vào chân mũi tiếp theo. Kéo lên. Quấn chỉ kéo qua 2 sợi nha các bạn. Chờ. Tiếp tục. Các bạn đi tổng cộng 7 mũi kép đơn chờ như thế này. Sau đó mình chụm đầu lại. Bây giờ mình đi 2 mũi rồi. Mũi kép đơn thứ 3. Chờ. Mũi kép đơn thứ 4. Chờ. Mũi kép đơn thứ 5. Chờ. Mũi kép đơn thứ 6. Chờ. Và mũi kép đơn thứ 7. Quấn chỉ kéo lên. Sau đó quấn chỉ kéo qua. Thì các bạn có 8 sợi trên kim. Sau đó quấn chỉ kéo hết qua. Rồi quấn chỉ kéo qua lần nữa. Tiếp tục các bạn lên 3 bính. 1, 2, 3. Rồi mình đi 3 mũi đơn liên tục. 1 mũi đơn, 2 mũi đơn, 3 mũi đơn. Rồi tiếp tục lặp lại cụm hoa văn như vậy các bạn. 7 mũi kép đơn chụm đầu. Và bây giờ mình đi tròn vòng nha các bạn. Rồi chúng ta vừa hoàn thành hàng thứ 4. Bây giờ các bạn lên hàng thứ 5 thì chúng ta vẫn đi màu xanh ô liu ha. Từ hàng số 1 thì các bạn đi một hàng màu xanh ô liu. Rồi lên hàng thứ 2, thứ 3 các bạn đi một màu. Hàng thứ 4, thứ 5 lên một màu. Từ đây lên cái phần miệng túi các bạn cứ đi 2 hàng một màu, 2 hàng một màu. Rồi bây giờ chúng ta đi tiếp tục một hàng màu xanh ô liu nữa. Các bạn lên một bính nè. Mình đi 3 mũi đơn. 1, 2, 3. Rồi các bạn lặp lại cái hàng thứ 3 nè. Hàng thứ 5 là các bạn lặp lại hàng thứ 3. Rồi 3 hàng mũi đơn rồi. Bây giờ các bạn sẽ đi 7 mũi kép đơn chung chân vào cái phần chụm đầu của 7 mũi kép đơn bên dưới. Các bạn quấn chỉ nè, đâm kim vào cái phần chụm đầu nè, kéo lên. 1 mũi kép đơn, 2 mũi kép đơn,
Rồi 3 mũi kép đơn, 4 mũi kép đơn, 5 mũi kép đơn, 6 mũi kép đơn, 7 mũi kép đơn. Rồi sau đó các bạn lại đi 3 mũi đơn, 1 mũi đơn, 2 mũi đơn, 3 mũi đơn. Hàng dưới là 7 mũi kép đơn chụm đầu, hàng trên là 7 mũi kép đơn chung chân. Thì chúng ta tạo thành một cái hoa văn vòng tròn này các bạn. Tiếp tục các bạn lại đi 7 mũi kép đơn chung chân vào cái phần chụm đầu của 7 mũi kép đơn hàng dưới. 1 nè, 2 mũi kép đơn nè, 3 mũi kép đơn nè, 4 mũi kép đơn nè, 5 mũi kép đơn, 6 mũi kép đơn và 7 mũi kép đơn. Rồi các bạn lại đi 3 mũi đơn liên tục. Rồi, bây giờ chúng ta thao tác đến cuối vòng nha các bạn. Rồi, bây giờ các bạn tiếp tục đi lên. Chúng ta sẽ đi 2 hàng màu vàng, 2 hàng màu xanh ô liu. Bây giờ 2 hàng màu xanh ô liu rồi, các bạn sẽ đi 2 hàng màu vàng. Bây giờ mình sẽ bắt đầu từ đâu cũng được các bạn. Ở trên đỉnh của những cái cụm hoa văn như thế này, các bạn đếm nè. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ha. Thì các bạn đây nè, đếm bỏ 2 mũi đầu, 1, 2. Đâm kim vào chân mũi thứ 3. Các bạn sẽ đi 3 mũi đơn. Mình kéo sợi chỉ qua nè các bạn. Lên một bính, rồi các bạn đi 1 mũi đơn vào chân mũi các bạn vừa lên một bính đó, 1 mũi đơn. 2 mũi đơn. 3 mũi đơn. Đó. Bây giờ mình nói như vậy cho các bạn dễ hiểu đi. Cái này là hàng đầu tiên là hàng A. Hàng A là 7 mũi kép đơn chung chân. Hàng B là 7 mũi kép đơn chụm đầu. Rồi các bạn lặp lại nè. Hàng A, hàng B, hàng A, hàng B. Đó. 2 hàng. Rồi các bạn lên tổng cộng là 21 hàng. Thì nó tạo thành là 5 bông hoa màu vàng các bạn nè. 1, 2, 3, 4, 5. Và 5 bông hoa màu xanh ô liu. 1, 2, 3, 4, 5. Và cái phần tiếp giáp với đáy túi là phân nửa của bông hoa các bạn. Rồi. Bây giờ mình sẽ đi phần quay túi nha các bạn. Đi quay túi như thế này các bạn, là các bạn sẽ đo 10m sợi màu xanh ô liu và 10m sợi màu vàng. Sau đó các bạn sẽ đi 2 sợi một lượt luôn. Rồi, các bạn sẽ tạo vòng tròn ma thuật nè. Lên một bính. Quên nữa các bạn. Các bạn đi cái phần sắp đôi sợi chỉ này, các bạn sử dụng kim móc 3.5 nha. Rồi, lên một bính rồi các bạn xoay lại đâm kim vào cái vòng tròn ma thuật nè. Các bạn quấn chỉ kéo qua. Rồi lúc này là trên kim có 2 sợi nè. 2 sợi lớn tức là 4 cái sợi nhỏ đó các bạn. Là mình gọi chung là 2 sợi ha. Rồi. Các bạn kéo chỉ qua. Sau đó xoay ngang lại. Các bạn sẽ đâm kim qua 2 sợi. 2 sợi lớn đó. Rồi các bạn quấn chỉ kéo qua. Kéo qua 2 sợi đó thôi. Rồi lúc này trên kim có 2 sợi, các bạn quấn chỉ kéo hết qua. Tiếp tục xoay ngang. Các bạn đâm kim qua 2 sợi. Rồi quấn chỉ kéo qua 2 sợi đó. Trên kim có 2 sợi, các bạn quấn chỉ kéo hết qua. Rồi, tương tự như vậy các bạn xoay ngang. Đâm kim qua 2 sợi, quấn chỉ kéo qua 2 sợi đó. Trên kim có 2 sợi, các bạn quấn chỉ kéo hết qua. Và tương tự như vậy thì các bạn sẽ đi hết cái phần sợi 10m này thì các bạn sẽ có một cái phần quay độ dài khoảng 60cm nha. Và các bạn thao tác 2 sợi như vậy. Đã xong 2 quay rồi, bây giờ các bạn sẽ kết vào phần túi nha. Các bạn dùng kim khâu len nè.
Các bạn kết vòng quay vào như thế này, mỗi một bên sẽ là 6 bông hoa như thế này. 6 cái vòng tròn đó thì các bạn bỏ hai bên 2 vòng tròn như thế này. Và mình kết vào hai cái vòng tròn tiếp theo nè, hai bên như thế này, và ở giữa mình chừa hai cái vòng tròn. Chúng ta kết hai bên đều như vậy nha các bạn. Rồi như vậy là mình đã hướng dẫn xong phần móc chiếc túi. Có hoa văn là những cái bông hoa tròn tròn, cái này cũng có thể gọi là đồng tiền được đó các bạn. Đơn giản nhưng vô cùng xinh xắn luôn đó các bạn. Nếu các bạn thích làm một màu thì chúng ta làm một màu vẫn được, vẫn đẹp. Còn nếu các bạn thích phối màu thì chúng ta làm như thế này. Rồi các bạn hãy nhanh tay chọn màu chỉ mà mình yêu thích để thao tác một chiếc túi bổ sung vào bộ sưu tập túi của mình nhé. Mình chúc các bạn móc thành công. Cảm ơn các bạn đã xem video.